Xin chào quý vị và các bạn. Trong hai video trước thì tôi khen chiếc xe này khá nhiều, có rất nhiều điểm thú vị và thậm chí là cái giá bán với một chiếc xe SUV hạng C mà lại thuần điện như E34 này mà có cái giá bán dưới 500 triệu thì thực sự là quá là hấp dẫn. Chi tiết thì các bạn có thể xem xét hai cái video trước. Tuy nhiên trong cái video hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn về một điểm tôi thực sự chưa hài lòng liên quan đến vận hành của chiếc xe. Cụ thể là vận hành của chiếc xe khi mà chạy ở tốc độ thấp, một cái điều kiện giao thông rất là phổ biến trong đô thị khi mà gặp tắc đường, gặp đèn đỏ. Cụ thể nó như thế nào? Theo quan sát trên chiếc xe của tôi là VinFast đang cài đặt tốc độ mặc định của chiếc xe khi chạy trên đường bằng và không tác động với chân ga, chân phanh. Đây, nhờ anh quay phim quay giúp. Đây, tốc độ đang là 9 km/h. Và đây tôi đang nhả toàn bộ chân phanh, chân ga. Tốc độ mặc định khi cài chế độ D, chế độ đi và không có phanh cái gì, đường khá là bằng phẳng thì tốc độ cố định đang là 9 km/h. Và vấn đề nó nằm ở đây. Cái con số 9 km/h tôi thấy chưa phù hợp. Bởi vì khi tôi đi với tốc độ thấp hơn 9 km/h và muốn dừng hoặc là gần dừng, tức là đâu đó 3 đến 5 đến 7 chẳng hạn, thì đương nhiên là phải phanh rồi, đúng không các bạn? Nhưng câu chuyện phanh ở đây đang có vấn đề. Tức là khi mà chân phanh, tôi cảm giác nếu chưa bám vào được, chưa có tác dụng ấy, thì cái tốc độ nó không hạ xuống. Nhưng mà khi mà phanh chỉ chớm có tác dụng rồi thì cái tốc độ nó sẽ hạ xuống khá là đột ngột. Hai cái thể hiện rõ là nếu phanh mà có tác dụng thì sẽ giảm, nhưng mà giảm đột ngột. Còn nếu không tác dụng thì tốc độ nó vẫn cứ đẩy lên 9 km/h. Đấy. Đây tôi thử phanh đấy. Phanh rất nhẹ, rất nhẹ, rất nhẹ. Xong rồi khi mà nhả ra rất nhẹ rồi. Phanh thì tôi bảo là chân rồi hơi to chẳng hạn, phanh không được tốt. Nhưng mà nếu khi phanh rồi tôi nhả ra nhíu thôi thì nó cũng lại không bám nữa, không bám phanh nữa, và nó sẽ tự động đẩy lên 9 km/h. Đấy. Rõ ràng trong trường hợp này cái việc mà nó cứ khựng lại khi giảm tốc đấy, nó khiến cho người lái rất khó chịu, và đặc biệt là những người hành khách trên xe chắc chắn là sẽ rất dễ bị say. Giải pháp cho vấn đề này theo tôi là VinFast nên cải tiến, cài đặt cái chế độ này ở mức độ tốc độ tối thiểu mà khi không tác động với chân ga, chân phanh ấy, thì nó thấp xuống đâu đó khoảng 3 đến 5 km/h là hợp lý. Vì lúc đấy khi nhả thì tốc độ đấy hầu như là mình sẽ không phải phanh. Còn nếu mà muốn đi nhanh hơn một chút nữa thì mình đạp ga là xong. Ở chiếc xe xăng, xe dầu bình thường thì các bạn hình dung là bên cạnh cái tác động của phanh cơ học thì còn có tác động của phanh số nữa. Thế nên là khi giảm tốc đó nó khá là nhẹ nhàng, êm ái. Thế nhưng cái này thì tôi hình dung là khi cắt phanh nó tự hiểu là ngừng cấp điện. Ngừng cấp điện có nghĩa là xe nó cứ khựng lại luôn. Đấy, còn nhả phanh ra thì điện nó lại cấp trở lại và tốc độ này nhanh chóng đẩy lên 9 km/h. Tôi thấy là vấn đề này chắc chắn là nên và cần cải tiến sớm để mang lại cái trải nghiệm lái nó thú vị hơn. Cũng liên quan tới chính cái tốc độ di chuyển ở tốc độ thấp này thì có một tình huống giao thông khác đặt ra, đó chính là bắt đầu di chuyển thì xe có xu hướng hơi chồm lên. Nói chồm lên thì hơi quá một chút bởi vì lên 9 km/h thôi. Nhưng cái việc mà tăng từ 0 lên 9 km/h là khá là nhanh. Khi mà bắt đầu khởi động để di chuyển, nó sẽ gây bất cập và đặc biệt là mất an toàn khi không chỉ đối với phụ nữ, không chỉ đối với những người lái mới mà cả những người lái quen. Nếu có những cái chướng ngại vật hay là đỗ xe nơi chật hẹp thì điều này là không ổn một chút nào. Đấy. Tôi đem những cái băn khoăn, những cái thắc mắc của mình
trao đổi với một số bạn kỹ thuật viên của VinFast. Tất nhiên những người này thì không phải là đại diện cho phát ngôn của VinFast. Thì các bạn đó chia sẻ rằng là đúng là có cái hiện tượng là cũng hơi bất cập về khi mà di chuyển ở tốc độ thấp như vậy, và họ đang nghiên cứu. Ngoài ra thì họ chỉ cho tôi một cái giải pháp tình thế là tắt cái chế độ đó đi. Đấy, tắt bằng cách nào? Đây, tôi dừng xe đây. Sẽ vào cài đặt này, vào phần cài đặt xe này, và ở trên menu bạn thấy đang là có chế độ di chuyển chậm khi nhả chân phanh đang được bật. Đấy, thì bạn tắt chế độ đó đi. Đúng là khi tắt chế độ này đi thì cái việc di chuyển ở tốc độ chậm nó sẽ dễ dàng hơn và khắc phục được một phần nào cái nhược điểm của những cái điều mà tôi nói phía trước. Đây, bạn có thể quay vào cái màn hình có thể thấy đây, khi tôi tắt rồi nhá, thì tôi muốn duy trì tốc độ khoảng 5 hay 6 hay là 4 km/h, đúng là khá là êm, nhẹ nhàng thôi. Đấy, chỉ sử dụng chân phanh mà. Xin lỗi, chỉ dùng chân ga thôi. Đấy. Tuy nhiên bất cập này được khắc phục thì bất cập khác lại nảy sinh. Tức là khi mà bạn di chuyển chậm, bạn cần đi vào ngõ nhỏ, thì thói quen lái xe thông thường là chỉ cần quan sát đánh vô lăng rồi là quan sát, còn chân thì bạn chỉ cần già chân phanh thôi. Nhưng trong trường hợp này, nếu tắt chế độ di chuyển chậm khi nhả chân phanh đó ra đi ấy, thì bạn sẽ phải sử dụng thêm cả chân ga để giúp chiếc xe di chuyển, và như vậy là thao tác sẽ nhiều hơn, rồi là cái sự tập trung giảm đi. Tương tự là khi lùi tốc độ chậm thì cũng vậy, bạn chuyển sang chế độ lùi. Đây, tôi sẽ chuyển sang chế độ lùi. Chế độ lùi thì xe sẽ có đôi lúc là có lùi với tốc độ khoảng tầm 1 đến 2 km/h, nhưng mà lùi một tí thôi là nó sẽ dừng lại, rất chậm, không đáng kể, và bạn phải nhồi ga vào thì nó mới lùi được. Đấy. Một điểm khác nữa khi bạn tắt chế độ di chuyển chậm khi nhả chân phanh, đó chính là việc khi mà bạn tiếp ga cho chiếc xe thì nó xuất hiện những cái tiếng lạch tạch, tiếp điện lạch tạch. Điều này nó không xảy ra khi mà bạn để bật chế độ đó lên nhé. Đấy. Tiếp ga nó bắt đầu đi chậm, lạch tạch, dừng hay là lùi hay gì đó. Đấy. Và cùng với đó là xe nó cứ giật, khá là khó chịu. Sử dụng chiếc xe điện này thì còn có một cái điểm khác biệt nữa, đó chính là cái thói quen bạn cần phải thay đổi khi mà tính toán đến cái quán tính của xe, cũng liên quan đến vấn đề giảm tốc. Tức là nếu như xe xăng, xe dầu bình thường, cái quán tính của xe khá là lớn, bạn cần phải căn chỉnh và tạo thói quen tạo chớn, tạo đà, tiết kiệm nhiên liệu khi mà chạy bắt đầu chuẩn bị đèn đỏ hay tính toán quãng đường từ gặp chướng ngại vật ấy, thì chiếc xe này cái quán tính của nó thấp hơn rất nhiều. Nó tương tự như là bạn lái một chiếc xe máy dạng tay ga ấy, bạn chỉ cần nhả tay ga cái là xe sẽ nhanh chóng dừng lại. Còn ô tô thì ô tô xăng dầu thì nó quán tính nó trôi ra rất là xa. Thì đây tôi đang thử dừng lại rồi đấy, tôi chỉ cần nhả chân ga cái là xe gần như dừng lại luôn, tất nhiên là đang đi tốc độ chậm. Đây là một sự khác biệt mà người lái ô tô điện cần phải làm quen để đảm bảo cái sự an toàn khi mà xe nó, đặc biệt cho những cái phương tiện phía sau ấy, mình phải căn chỉnh làm sao nó dừng lại rất là nhanh, nó không dừng lâu như là cái xe xăng, xe dầu. Vâng, trên đây là hai điểm rất khác biệt của ô tô điện VinFast VF E34 mà sau khoảng tầm mấy chục cây chạy thử tôi đã phát hiện ra, muốn chia sẻ ngay với các bạn. Vâng, video của chúng tôi hôm nay kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.